Bạn thân mến, trước khi bắt đầu hành trình hôm nay, tôi muốn hỏi bạn một câu. Chúng ta thường nói, đây là tôi khi chỉ vào thân thể bằng xương bằng thịt này. Nhưng nếu ngày mai tôi mất đi một cánh tay, liệu cơ thể này có còn là tôi nữa không? Nếu trái tim, lá gan hay quả thận của tôi được ghép vào cơ thể một người khác, thì cái tôi của tôi đang ở đâu? Nếu phân tích sâu hơn, ta sẽ thấy cơ thể này chẳng qua được cấu thành từ hàng tỷ tế bào, những phân tử, nguyên tử nhỏ bé liên kết lại. Vậy thì cái tôi có thật sự tồn tại hay không? Đây chính là một trong những câu hỏi lớn nhất mà nhân loại từ xưa đến nay vẫn mãi trăn trở. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi vào một chủ đề vừa sâu xa, vừa gần gũi, vừa thách thức, vừa giải thoát. Đó là vô ngã, một tư tưởng cốt lõi trong giáo lý Phật giáo. Có thể nói, vô ngã là chìa khóa then chốt mở ra cánh cửa giác ngộ, nhưng đồng thời cũng là cánh cửa khó đi qua nhất. Vì sao? Bởi cái tôi chính là thứ chúng ta bám chặt từ khi sinh ra cho đến lúc nhắm mắt xuôi tay. Chúng ta thương cái tôi, bảo vệ cái tôi, tô điểm, chăm sóc, nâng niu cái tôi từng ngày. Và cũng vì nó, chúng ta khổ đau, lo lắng, tranh đấu và vướng vào vòng luân hồi sinh tử. Bạn hãy thử ngẫm lại, từ khi chào đời, một đứa bé đã bắt đầu hình thành ý niệm tôi. Khi đói, nó khóc, mong người khác đáp ứng. Khi lớn lên, nó biết nói cái này của con. Khi trưởng thành, nó muốn được công nhận, muốn có chỗ đứng, danh dự, uy tín, muốn người khác khen ngợi, tôn trọng. Tất cả những ham muốn đó đều xoay quanh cái tôi. Nhưng nghịch lý thay, chính cái tôi mà ta nâng niu lại là nguyên nhân của mọi đau khổ. Nếu bạn còn nghi ngờ, hãy thử nhớ lại một lần nào đó bạn bị người khác xúc phạm. Câu nói ấy đánh thẳng vào cái tôi, và bạn khổ tâm suốt nhiều ngày. Hoặc khi bạn đạt được thành công, bạn vui mừng, kiêu hãnh, nhưng rồi khi thất bại, bạn lại hụt hẫng, tuyệt vọng. Niềm vui và nỗi buồn, vinh quang và cay đắng, tất cả đều do cái tôi dẫn dắt. Vậy thì nếu cái tôi chỉ là một ảo tưởng, chẳng phải ta đang để cả cuộc đời bị một bóng ma vô hình điều khiển hay sao? Chính vì vậy, Đức Phật đã đưa ra giáo lý vô ngã như một cuộc cách mạng tư tưởng. Ngài muốn chúng ta nhận ra rằng không hề có một cái tôi bất biến, thường còn, độc lập. Tất cả chỉ là sự kết hợp của nhân duyên, của các yếu tố vật chất và tinh thần luôn thay đổi. Ngài không phủ nhận sự hiện diện của ta trong cách xưng hô hay giao tiếp hàng ngày, nhưng Ngài phủ nhận ý niệm sai lầm rằng có một cái tôi thật sự, tồn tại độc lập, không biến đổi theo thời gian. Bạn hãy tưởng tượng thân thể này như một ngôi nhà, gạch, ngói, xi măng, gỗ, thép, tất cả kết hợp lại mà thành. Ta gọi nó là ngôi nhà. Nhưng nếu từng viên gạch bị lấy đi, từng thanh gỗ bị mục nát, thì ngôi nhà sẽ sụp đổ. Cái gọi là ngôi nhà chỉ là tên gọi tạm cho một tập hợp vật liệu, chứ không phải một thực thể vĩnh hằng. Con người và cái tôi của chúng ta cũng vậy. Nó chỉ là sự kết hợp của ngũ uẩn, sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Khi những yếu tố này tan rã, cái tôi cũng không còn. Ở đây, tôi muốn kể bạn nghe một câu chuyện nhỏ. Có một vị triết gia phương Tây từng nói, không ai tắm 2 lần trên cùng một dòng sông. Vì sao vậy? Bởi vì nước đã thay đổi, chảy đi, không còn là nước cũ nữa. Thân thể ta cũng vậy. Từng tế bào trong cơ thể đang thay đổi mỗi giây, mỗi phút. Hôm qua bạn không còn là bạn hôm nay. Nhưng ta lại cứ bám chặt vào một ý niệm rằng tôi là tôi, bất biến. Và chính chỗ này sinh ra khổ đau. Trong một ngôi chùa ở miền Bắc Việt Nam, tôi từng gặp một vị sư già. Ngài bảo, cái tôi giống như một bóng trăng in trên mặt nước. Nhìn thì tưởng thật, nhưng chạm tay vào thì chẳng có gì. Ngài nói tiếp, nếu con người hiểu được vô ngã, con sẽ không còn oán trách, không còn hận thù, không còn sợ hãi, vì chẳng có cái tôi nào để mất mát cả. Lời dạy ấy, đến nay tôi vẫn còn nhớ mãi. Vậy thì, bạn thân mến, vô ngã không có nghĩa là hư vô, không có nghĩa là phủ nhận sự sống. Ngược lại, nó giúp ta thấy sự sống mầu nhiệm hơn bao giờ hết. Khi buông bỏ cái tôi, ta không còn bị giam hãm trong cái của tôi, cho tôi, vì tôi, mà mở lòng ra thấy mình hòa vào tất cả. Khi ấy, ta thấy hạnh phúc của người khác cũng là hạnh phúc của ta. Ta thấy đau khổ của chúng sinh cũng là nỗi đau của chính mình. Tôi nhớ có lần đến thăm một trại trẻ mồ côi. Có một em bé nhỏ, khoảng 7 tuổi, chạy ra ôm tôi rất chặt. Trong giây phút ấy, tôi thấy lòng mình rung động. Cái ôm ấy không phải dành cho tôi riêng biệt, mà dành cho một tình thương, một sự hiện diện. Tôi chợt nhận ra, vô ngã không phải ở đâu xa, mà ngay trong khoảnh khắc ta biết mở lòng, ta đã sống vô ngã rồi. Và có lẽ, bạn cũng từng có những trải nghiệm như thế. Một lần nhường ghế cho người già trên xe buýt, một lần cho đi phần cơm của mình để người khác không đói, một lần tha thứ cho người đã làm tổn thương mình. Trong những khoảnh khắc ấy, cái tôi lùi lại, và một sự rộng lớn hơn xuất hiện.
đó chính là hơi thở của vô ngã. Nếu bạn thấy chủ đề này khó hiểu, xin đừng vội lo. Vô ngã không phải là điều để hiểu chỉ bằng lý trí, mà là điều để sống, để trải nghiệm. Chỉ cần bạn giữ tâm mình cởi mở, nhẹ nhàng và đi cùng tôi đến cuối video này, tôi tin bạn sẽ tìm thấy những điều thật quý giá. Có thể nó sẽ thay đổi cách bạn nhìn thế giới và biết đâu còn thay đổi cả cuộc đời bạn. Bạn thân mến, để hiểu vô ngã một cách sâu sắc, ta cần nhìn vào ngũ uẩn, 5 yếu tố tạo nên cái gọi là con người. Đức Phật đã chỉ rõ rằng một cá nhân không phải là một linh hồn bất biến, mà chỉ là sự kết hợp tạm thời của 5 uẩn: sắc, thọ, tưởng, hành và thức. Nếu ta nắm được bản chất của ngũ uẩn, ta sẽ thấy cái gọi là tôi thực chất chỉ là một giả hợp, một sự vay mượn từ thiên nhiên, từ nhân duyên, chẳng có gì cố định để bám víu. Trước hết, sắc uẩn chính là phần vật chất, tức thân thể bằng xương bằng thịt này. Da thịt, xương cốt, máu huyết, lục phủ ngũ tạng, tất cả đều thuộc về sắc uẩn. Ta thường xem cơ thể này là của tôi, là tôi, nhưng có thật như vậy không? Hãy thử nghĩ xem, từ khi sinh ra đến nay, cơ thể bạn đã thay đổi biết bao lần. Tế bào cũ chết đi, tế bào mới sinh ra, máu huyết lưu thông, tóc mọc dài rồi rụng, da bong tróc rồi tái tạo. Thậm chí chỉ cần một thời gian ngắn, phần lớn vật chất trong cơ thể đã hoàn toàn thay mới. Vậy thì cái thân này có thực sự là một cái tôi bất biến hay chỉ là một dòng thay đổi liên tục? Khi ngẫm kỹ, ta thấy thân này chẳng khác gì một dòng sông. Nước chảy mãi, chưa bao giờ dừng lại, nhưng ta vẫn gọi đó là một con sông. Thân người cũng vậy, từng hơi thở, từng nhịp tim, từng dòng máu luân chuyển không ngừng. Mỗi khoảnh khắc, thân này đã khác trước, nhưng ta vẫn quen miệng nói tôi. Thân này chỉ là tạm bợ, và khi đến lúc, nó sẽ trả về cho đất, cho nước, cho gió, cho lửa. Kế đến là thọ uẩn, tức cảm giác, cảm thọ. Mỗi ngày ta trải qua vô số cảm thọ, vui, buồn, sướng, khổ, hạnh phúc, lo âu, giận dữ, thảnh thơi, tất cả đến rồi đi như những đám mây trên bầu trời. Bạn hãy nhớ lại một lần bạn thấy thật hạnh phúc, chẳng hạn khi nhận được một món quà bất ngờ. Cảm giác ấy nảy sinh, nhưng rồi sau đó lắng xuống. Hay khi bạn giận ai đó, cơn giận bùng lên dữ dội, nhưng rồi vài giờ, vài ngày sau, nó cũng tan biến. Thọ uẩn thay đổi không ngừng, vậy mà ta cứ nghĩ tôi đang vui, tôi đang buồn, tôi khổ. Nhưng thực chất, tôi chẳng có thật, chỉ có những cảm thọ đang vận hành theo điều kiện của nó. Tưởng uẩn, tức sự nhận thức, ghi nhớ, tưởng tượng. Nhờ tưởng uẩn, ta phân biệt được màu sắc, hình dạng, âm thanh, ta nhớ lại quá khứ, ta hình dung tương lai. Nhưng tưởng uẩn cũng không bền chắc. Có khi ta nhớ đúng, có khi ta nhớ sai, có khi trí nhớ lầm lạc tạo ra ảo giác. Bạn có bao giờ nghe ai đó kể lại cùng một sự việc mà mỗi người nhớ một kiểu khác nhau không? Đó chính là bằng chứng cho thấy tưởng uẩn không hề ổn định, nó chỉ là phản ánh tạm thời, không có gì tuyệt đối. Hành uẩn, tức những tâm hành, những suy nghĩ, ý chí, hành động trong tâm. Đây là nơi sinh ra nghiệp lực. Khi bạn khởi một ý nghĩ thiện, bạn gieo một hạt giống tốt. Khi bạn khởi một ý nghĩ ác, bạn gieo một hạt giống xấu. Hành uẩn biến đổi từng giây, như dòng thác cuồn cuộn không bao giờ ngừng. Bạn có thể thấy rõ điều này khi ngồi yên tĩnh, tâm trí bạn không đứng yên. Nó nghĩ hết chuyện này đến chuyện khác, như một con khỉ nhảy nhót. Nếu hành uẩn luôn biến đổi như vậy, thì lấy đâu ra một cái tôi bất biến? Cuối cùng là thức uẩn, tức sự nhận biết, sự ý thức. Thức giúp ta phân biệt trắng với đen, thiện với ác, mùi hương với vị đắng. Nhưng ngay cả thức cũng vô thường. Khi ngủ say không mộng mị, ta đâu còn ý thức. Khi hôn mê, ý thức biến mất. Khi chết, thức cũng tan rã. Vậy thì cái tôi nằm ở đâu? Khi quán chiếu ngũ uẩn như thế, ta thấy rằng chẳng có thành phần nào trong đó là tôi, là của tôi. Thân xác không phải tôi, cảm thọ không phải tôi, tưởng, hành, thức cũng không phải tôi. Tất cả chỉ hợp lại tạm thời, giống như 5 dòng sông hợp thành một dòng lớn. Ta quen gọi đó là tôi, nhưng kỳ thực chỉ là một sự giả danh. Có một ví dụ rất hay, giả sử ta lấy 5 cây gậy, buộc chúng lại với nhau, dựng đứng lên. Nhìn thì tưởng như có một cột trụ vững chắc, nhưng nếu tháo từng cây ra, thì chẳng còn cột nào cả. Ngũ uẩn cũng vậy. Cái tôi chỉ là một cái tên đặt cho sự kết hợp của 5 yếu tố. Khi tháo rời ra, chẳng có gì gọi là tôi cả. Và khi hiểu được điều này, ta sẽ thấy nhẹ nhõm vô cùng. Bởi vì nếu không có một cái tôi bất biến, thì những tổn thương, những lời chê bai, những mất mát cũng không còn đè nặng như trước. Người ta nói tôi ngu dốt, nhưng thực ra, cái tôi bị chê bai chỉ là sự kết hợp tạm thời, chứ chẳng có thực thể nào bị xúc phạm cả. Ta thất bại trong công việc, nhưng cái thất bại ấy chỉ là một sự kiện trong dòng đời.
chứ không phải tôi thất bại mãi mãi. Cái tôi không có thật, nên nỗi đau cũng chỉ là tạm bợ. Có lần tôi nghe một vị thiền sư kể chuyện. Ngài nói, một người đến mắng tôi không giận, vì họ chỉ đang nói vào cái mà họ tưởng là tôi. Nhưng cái tôi ấy không thật, nên có gì để giận. Câu nói này nghe qua tưởng đơn giản, nhưng nếu ta thực sự thấm, nó sẽ thay đổi cả cách ta sống. Bạn có để ý rằng, phần lớn đau khổ trong đời sống đều do ta bám vào cái tôi. Khi bị chê, ta đau. Khi bị bỏ rơi, ta tủi. Khi mất mát tài sản, ta khóc. Khi danh dự bị tổn thương, ta tuyệt vọng. Nhưng nếu ta thấy rõ vô ngã, ta sẽ biết tất cả chỉ là những hiện tượng đang xảy ra, rồi sẽ qua đi. Không có ai thật sự bị xúc phạm, không có ai thật sự bị tổn thương. Như sóng nổi trên biển, có lúc ầm ầm dữ dội, nhưng bản chất biển vẫn lặng yên. Tuy nhiên, tôi cũng biết có thể bạn đang nghĩ, nếu không có cái tôi, thì ai đang nghe, ai đang hiểu những lời này? Nếu không có cái tôi, thì còn gì là ý nghĩa cuộc sống? Đây là thắc mắc rất tự nhiên. Nhiều người nhầm lẫn rằng vô ngã có nghĩa là phủ nhận tất cả, rơi vào hư vô chủ nghĩa. Nhưng thật ra không phải vậy. Vô ngã không có nghĩa là không tồn tại, mà có nghĩa là không tồn tại một cái tôi độc lập, vĩnh hằng. Cái gọi là tôi vẫn có mặt như một sự quy ước, như một tập hợp của ngũ uẩn, nhưng nó không có bản chất riêng biệt nào. Giống như một chiếc xe, khi có bánh xe, vô lăng, khung sườn, động cơ, ghép lại ta gọi đó là chiếc xe. Nhưng chiếc xe không tồn tại độc lập ngoài những bộ phận ấy. Nếu tháo rời từng phần, chẳng còn gì gọi là xe. Tương tự, tôi chỉ là cái tên ta đặt cho tập hợp ngũ uẩn. Khi ngũ uẩn tan rã, tôi cũng tan biến. Nhưng trong lúc ngũ uẩn còn kết hợp, ta vẫn dùng từ tôi như một quy ước giao tiếp. Đó là cái tôi giả lập, chứ không phải cái tôi thật có. Khi thấy được như vậy, ta sẽ bắt đầu buông bớt chấp ngã. Ta không còn quá coi trọng bản thân đến mức khổ đau vì nó. Ta biết lắng nghe, biết thấu cảm, biết mở lòng với người khác, vì ta hiểu rằng rốt cuộc chẳng có ranh giới nào ngăn cách tôi và anh. Tất cả đều là một phần của dòng chảy duyên sinh vô tận. Bạn thân mến, khi bạn đến vô ngã, nhiều người sẽ thấy khái niệm này thật trừu tượng, khó nắm bắt. Nhưng Đức Phật không dừng lại ở lý thuyết. Ngài luôn dùng những câu chuyện, những hình ảnh gần gũi để dẫn dắt người nghe từ cái dễ thấy đến cái khó thấy, từ hình tướng bên ngoài đến bản chất sâu xa. Và hôm nay, tôi cũng muốn cùng bạn đi theo con đường ấy, nhìn vào những câu chuyện đời thường để thấy vô ngã hiện diện trong từng hơi thở, từng khoảnh khắc của chúng ta. Có một lần, Đức Phật và các vị tỳ kheo đi ngang qua một cánh đồng. Ngài nhặt lên một nắm lá trong tay và hỏi, này các tỳ kheo, các ông nghĩ sao? Lá trong tay ta nhiều hay lá trong rừng kia nhiều? Các tỳ kheo đồng đáp, bạch Thế Tôn, lá trong tay ngài ít, còn lá trong rừng thì vô số. Đức Phật mỉm cười và nói, cũng vậy, những gì ta dạy các ông chỉ là một phần nhỏ trong kho tàng chân lý. Còn những gì ta chưa nói thì nhiều vô lượng như lá trong rừng. Trong vô số điều ấy, có một điều ngài nhấn mạnh nhiều lần, chính cái tôi mà chúng sinh bám chặt là nguyên nhân của khổ đau. Nếu hiểu được vô ngã, ta sẽ mở được cánh cửa giải thoát. Hãy thử nhớ lại một lần bạn bị ai đó xúc phạm nặng nề. Lời nói ấy như một nhát dao, cứa vào tim. Bạn ôm nỗi đau ấy hàng tháng trời, thậm chí nhiều năm. Nhưng nếu ngẫm kỹ, ta sẽ thấy người kia chỉ xúc phạm một cái tôi mà chính ta tưởng tượng ra. Cái tôi ấy không thật, vậy mà ta để nó cầm tù mình. Còn nếu bạn có thể thấy rằng lời nói chỉ là âm thanh, cái bị xúc phạm chỉ là ảo tưởng về một cái tôi, thì liệu bạn có còn khổ đau đến thế? Trong kinh điển có kể một câu chuyện về một vị Bà La Môn đến mắng chửi Đức Phật. Ông ta nổi giận, xối xả bao lời cay độc, nhưng Đức Phật vẫn lặng thinh. Khi ông ta mệt mỏi, Ngài mới hỏi, này Bà La Môn, khi ông đem quà tặng cho người khác, nếu người ấy không nhận thì quà ấy thuộc về ai? Bà La Môn đáp, dĩ nhiên là của tôi. Đức Phật mỉm cười, cũng vậy, ông mắng ta mà ta không nhận thì những lời ấy thuộc về ông. Chỉ một câu đơn giản mà phơi bày trọn vẹn tinh thần vô ngã. Vì Đức Phật không thấy có cái tôi nào để bị xúc phạm, nên Ngài cũng chẳng khổ đau. Trong đời thường, cũng có biết bao câu chuyện như vậy. Tôi nhớ có một người bạn của tôi, anh ta từng làm quản lý trong một công ty lớn. Một lần, nhân viên dưới quyền mắc lỗi khiến dự án thất bại. Sếp lớn trách mắng, đổ hết lỗi lên đầu anh. Ban đầu, anh rất tức giận, thấy bất công vô cùng. Nhưng rồi, khi tìm đến thiền tập, anh dần nhận ra, cái tôi bị xúc phạm kia chỉ là một tập hợp cảm xúc, danh dự, hình ảnh mà anh ôm giữ. Thực chất, nếu nhìn rộng ra, lỗi lầm kia không thuộc riêng một người nào, mà là kết quả của nhiều duyên. Khách hàng thay đổi, thị trường biến động, nhân sự thiếu kinh nghiệm. Khi anh hiểu được vô ngã, anh thôi trách móc, thôi khổ đau, mà quay sang học hỏi từ thất bại. Và nhờ vậy,
Anh càng trưởng thành, càng được đồng nghiệp tôn trọng. Hay có lần, tôi gặp một bà mẹ đơn thân. Chị chia sẻ rằng, trước đây chị thường thấy khổ sở vì nghĩ, tại sao tôi lại bất hạnh như thế này? Tại sao tôi phải gánh chịu một mình? Nhưng sau một khóa tu, chị nhận ra cái tôi bất hạnh kia chỉ là một ý niệm. Khi buông được nó, chị thấy mình hòa vào nỗi khổ chung của bao bà mẹ khác, của bao con người trong xã hội. Và từ đó, chị sống nhẹ nhàng hơn, yêu thương con sâu sắc hơn, vì không còn so sánh tôi với người. Vô ngã đã giúp chị biến đau khổ thành sức mạnh. Nếu bạn còn hoài nghi, hãy thử nhìn vào khoa học hiện đại. Các nhà thần kinh học đã chứng minh rằng, kia gọi là cái tôi chỉ là sự vận hành của não bộ. Trong não, có những vùng xử lý ký ức, vùng xử lý cảm giác, vùng ra quyết định. Khi những vùng này hoạt động, ta có cảm giác có một cái tôi thống nhất. Nhưng thực chất, đó chỉ là ảo giác của sự kết hợp. Có những bệnh nhân bị tổn thương não, ký ức bị phân tán, họ có thể sống như nhiều cái tôi khác nhau. Điều này càng khẳng định, cái tôi không phải một thực thể bất biến, mà chỉ là sự sắp đặt tạm thời của các tiến trình tâm, sinh lý. Vậy, ta thấy gì ở đây? Rằng vô ngã không phải là lý thuyết mơ hồ xa vời. Nó có mặt trong từng trải nghiệm, từng câu chuyện. Khi ta chấp ngã, ta đau khổ. Khi ta thấy vô ngã, ta nhẹ nhõm, tự do. Tôi muốn kể bạn nghe một câu chuyện nhỏ khác. Có một người đàn ông trung niên, suốt bao năm khổ vì cha mẹ mất sớm, rồi vợ con bỏ đi. Ông uống rượu để quên đời. Một hôm, ông nghe được lời giảng về vô ngã. Không có cái tôi nào để mất mát, chỉ có dòng đời trôi chảy. Người thân đến rồi đi, như những vị khách ghé qua. Ta không thể giữ ai mãi, cũng không thể níu thời gian. Nghe xong, ông khóc rất lâu. Nhưng sau đó, ông quyết định bỏ rượu, quay về chăm sóc bản thân, làm từ thiện. Ông bảo, tôi nhận ra, đau khổ chỉ vì tôi muốn giữ một cái tôi vĩnh cửu. Giờ thì tôi sống cho hiện tại, sống để sẻ chia. Đó chính là sức mạnh chữa lành của vô ngã. Bạn có thấy không, vô ngã không hề lấy đi ý nghĩa cuộc sống. Trái lại, nó đem lại cho ta sự tự do lớn lao. Khi không còn chấp ngã, ta yêu thương nhiều hơn, tha thứ dễ dàng hơn, cởi mở rộng lượng hơn. Bởi vì ta biết, tất cả đều là duyên sinh. Không có ai thật sự sở hữu, không có ai thật sự bị mất mát. Tất cả chỉ là sự vận hành của dòng đời. Tôi nhớ đến một bài thơ của thiền sư Nhất Hạnh, trong đó có câu, ta là mây bay, ta là dòng nước, ta không sinh cũng không diệt. Câu thơ ấy thật đẹp. Khi ta thấy vô ngã, ta nhận ra mình không còn bị giới hạn trong cái thân nhỏ bé này. Ta là một phần của mây, của nước, của cỏ cây, của đất trời. Khi ấy, ta sống thảnh thơi, không còn sợ hãi. Cái chết cũng không còn đáng sợ, vì chẳng có cái tôi nào để chết. Chỉ có sự chuyển hóa, tiếp nối, như đám mây hóa thành mưa, mưa thành sông, sông ra biển. Bạn thân mến, hãy thử nhìn vào một bông hoa. Bông hoa ấy đâu chỉ có mặt hoa. Nó có nắng, có mưa, có đất, có gió, có bàn tay người trồng. Nếu thiếu đi một trong những yếu tố ấy, hoa sẽ không nở. Vậy hoa có một cái tôi độc lập không? Không, nó chỉ là kết quả của muôn duyên. Và bạn, tôi, tất cả chúng ta cũng vậy. Khi thấy điều này, ta sẽ trân trọng từng khoảnh khắc, từng nhân duyên, và ta sống sâu sắc hơn rất nhiều. Kết thúc phần 1 cùng chờ đón phần 2 nhé.